đây, dù như tất cả những gì sẽ tự nhớ lại những ai đã bước qua đời mình, đã viết lên từ mình, đã có trong tập album từng có hình ở đó. Có người vẫn ở đây, có người đã đi rồi, lắm lúc nhớ lại kỷ niệm xưa, khi trời vẫn dưới mưa, khi ăn trưa quần áo thì vẫn tóc tai lem nhem, mặc vậy thì lắm tấm. Dù trong mồ hôi nhễ nhại nhưng mình vẫn cười tươi, dưới nắng mặt trời chói chang, ai cũng chỉ nghĩ về niềm vui được đi chơi với nhau, lang thang với cái ván nắng mưa vẫn mặc kệ, muốn đi khắp Sài Gòn.